Xin chào tất cả mọi người đang xem video và rất vui được gặp lại tất cả mọi người trên video của kênh Hoa Lan Nông Nghiệp. Và nội dung video này mình xin chia sẻ về cách làm những chậu để trồng lan hồ điệp. Không cần phải tưới nước thường xuyên hoặc là dành cho người bận rộn, và nó tương tự giống như là cốc điều hòa. Và mình sẽ sử dụng những chai nhựa, mình sẽ tái chế nó lại thành chậu để trồng hồ điệp. Mọi người có thể dùng các chai lớn hơn, tại vì mình tái chế cho nên mình chỉ dùng những chai nhỏ này thôi. Mọi người sẽ cắt phần trên của chai nhựa tầm 10 cm để lấy phần nắp trên để làm phần lõi cho chậu trồng. Mọi người cố gắng gọt cho tròn ở phần đầu trên để nó sẽ dễ nằm ở giữa của đáy chậu. Nếu như nó không tròn, khi mọi người để ở giữa của chậu trồng thì nó sẽ bị lung lay, không cố định, khiến cho rễ khó phát triển. Phần đáy chai mọi người cắt cho mình tầm 20 đến 25 cm tùy vào kích thước của cây hồ điệp của mọi người nha. Và mình đang dùng là 20 cm. Khi cắt được phần đáy chậu và phần lõi chậu thì chúng ta sẽ tiến hành khoan các cái lỗ để sau này sẽ giúp cho các rễ hồ điệp nó sẽ thoáng và nó dễ hô hấp trong quá trình sinh trưởng và phát triển của lan hồ điệp. Mọi người sẽ tiến hành đục lỗ bằng khoan hoặc là bằng cái nhiệt điện giống như mình. Nó sẽ nhanh và tiết kiệm thời gian hơn cho mọi người. Mọi người có thể khoan lỗ theo ý thích của mọi người, nhưng mà ở phần đáy chậu mọi người sẽ canh ở phần thấp nhất của lỗ, tại vì cái lỗ dưới cùng sau này sẽ là nơi để thoát nước, và phần dưới cùng nó sẽ giữ nước lại để làm ẩm cho lan hồ điệp phát triển. Phương pháp này giống như một dạng trồng hồ điệp bán thủy canh, có nghĩa là vừa trồng trên giá thể và một phần ở dưới là nước. Và cơ chế hoạt động của nó giống như là một cái cốc điều hòa mà mọi người sẽ thấy được ở trên các trang quảng cáo. Nếu mọi người muốn trồng ở dạng treo thì đục 3 cái lỗ để chúng ta móc dây vào treo nha. Tiếp theo mọi người sẽ dùng một đoạn dây vải có khả năng thấm nước để luồn vào lõi giữa của nắp và để nó vào trong cốc. Sau này sợi dây này nó sẽ thẩm thấu nước từ dưới lên để làm ẩm cho bộ rễ hồ điệp. Đối với những cái hồ điệp mới mua về, mọi người sẽ tiến hành bỏ đi lớp vỏ cũ đã trồng và bỏ đi lớp rêu. Mọi người sẽ bóc phần rêu ra khỏi cái hồ điệp. Mọi người sẽ bóc cẩn thận, nhẹ nhàng, cẩn thận làm tổn thương đến bộ rễ của cây hồ điệp. Nếu mọi người sử dụng chai nhựa lớn để làm chậu trồng thì mọi người vẫn có thể giữ lại bộ rêu này, tại vì bộ rêu này nó sẽ giúp cho hồ điệp giữ ẩm trong quá trình sinh sống khoảng một thời gian. Tại vì trong những rêu này đã có rất là nhiều chất dinh dưỡng được thẩm thấu vào trong rêu và hồ điệp vẫn sống tốt trong bộ rêu. Sau khi bóc hết rêu, mọi người sẽ tiến hành cắt hết các rễ hư, các rễ thối. Và mọi người nhớ xử lý kéo bằng cồn hoặc là bằng nước vôi để giảm tình trạng lây bệnh cho cây hồ điệp. Và về cốc trồng, mọi người sẽ cố định ở phần dưới bằng vỏ thông lớn để cố định phần lõi và phần chậu trồng. Mọi người sẽ sử dụng vỏ thông to để chèn làm cho lõi nó không bị xê dịch và cố định được lõi để sau này chúng ta trồng hồ điệp không bị lung lay. Mọi người sẽ tiến hành trồng hồ điệp một cách bình thường, đó là vỏ thông lớn nằm ở dưới và ở trên mọi người sẽ sử dụng vỏ thông nhỏ. Có thể sử dụng vỏ thông vụn hoặc là vỏ thông 1x2 để chèn vào các chỗ còn sót, giúp cây hồ điệp cố định và cứng cáp trong quá trình sinh trưởng.
Nếu thấy video này hữu ích, mọi người nhớ đăng ký để xem thêm những video của kênh Hoa Lan Nông Nghiệp về cách chăm những cây hồ điệp và mẹo trồng những cây hồ điệp ở tại nhà của mọi người. Và kết quả sẽ như thế này. Mọi người thấy chỗ nào còn trống, hãy cố gắng tìm những vỏ thông hoặc là vụn thông. Mọi người sẽ chèn vào trong những phần mà nó bị trống để cố định hoàn toàn cây hồ điệp và chậu. Và mình sẽ dùng móc để treo cây hồ điệp của mình lên. Mọi người có thể không treo cũng được, nhưng mà hãy để cây hồ điệp ở nơi râm mát và tránh ánh nắng mặt trời trực tiếp, sẽ giúp cho cây hồ điệp phát triển rất là tốt. Và mình đã trồng xong cây hồ điệp trong chậu điều hòa của mình. Mọi người có thể thấy nó rất là đơn giản. Và khi mình tưới thì nước nó sẽ thẩm thấu xuống hoàn toàn, nhưng mà nước nó sẽ giữ một lượng ở dưới đáy chậu, làm cho cây hồ điệp lúc nào nó cũng trong giai đoạn ẩm ẩm, cho nên nó rất là tốt. Hơi ẩm của nước ở dưới đáy chậu sẽ bốc lên và làm cho hồ điệp sẽ phát triển và sinh trưởng rất là nhanh và sẽ ra rễ mới. Và lại phần nước dư nó sẽ thông ra các cái lỗ ở dưới đáy chậu và thoát ra ngoài, chỉ giữ lại một lượng nhỏ để giúp hồ điệp phát triển. Và đây là thành quả của mình. Mọi người có thể thấy nước nó sẽ giữ lại ở phần đáy chậu. Ở ngay đoạn lỗ này là lỗ thoát nước. Mọi người có thể làm chậu với kích thước lớn hơn, tùy vào sở thích của mọi người. Còn mình, vì mình không có chậu nhựa tái chế lớn, mình phải dùng chậu nhỏ. Nhưng mà bắt buộc mọi người phải sử dụng chậu trong suốt, tại vì cây hồ điệp nó có thể quang hợp qua rễ. Khi chậu trong suốt thì rễ nó vẫn lấy được ánh sáng mặt trời để giúp cho cây quang hợp. Và cảm ơn tất cả mọi người đã xem video. Nếu thấy video này hữu ích, có thể chia sẻ đến tất cả mọi người khác để được xem. Và xin chào và tạm biệt tất cả mọi người. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the black. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need.